Xin chào các bạn. Khi chúng ta có những cây hoa lan như thế này, các bạn đừng bỏ đi. Hôm nay tôi chia sẻ một cách hồi sinh rất đơn giản. Nó sẽ giúp cho những cây bị nấm hoặc bị thối lá sẽ được phục hồi nhanh và dễ hơn. Với cách làm đơn giản này, chúng ta sẽ dễ dàng giúp cho những cây hoa lan bị nấm hoặc có lá bị thối sẽ được hồi sinh rất dễ. Việc cần làm là hãy bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ, vì trong đây có rễ còn tốt và có rễ bị hư. Chất trồng rất ẩm, nó là nguyên nhân đã làm cho rễ rất dễ bị hư và bị thối. Phần này đã bị héo khô ngay tại đây và đã làm cho những chiếc lá này bị héo theo. Các bạn hãy cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ thối này ra khỏi cây. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ, vì trong đây vẫn còn những chiếc rễ đang rất tốt. Những chiếc rễ này có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Những rễ còn tốt như thế này các bạn sẽ giữ lại, nó sẽ giúp cho cây hồi sinh rất dễ. Và phần này nó đã bị thối ngay tại đây nên các bạn hãy cắt. Và phần này vẫn còn tươi thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt. Còn phần này, cành hoa thì các bạn đừng bỏ đi, trên đây vẫn còn chồi nhỏ đang phát triển. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Khi các bạn làm điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta nó được hồi sinh. Các bạn chỉ cần sử dụng bột quế. Bột quế sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được kháng khuẩn khử trùng. Và đây là một trong những chất rất dễ dàng tìm mua tại các siêu thị. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước đã nguội,
Các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500ml nước. Sau đó các bạn hãy đặt gốc hoa lan vào đây và cả cành hoa này nữa. Sau đó hãy cho nước này vào. Và hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh và cành hoa được phát triển cây nhỏ rất dễ. Và hãy dùng phần còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những dưỡng chất hữu cơ rất đơn giản. Nó là dưỡng chất hữu cơ tự nhiên, có tính kháng khuẩn, giúp cho những cây hoa lan được khỏe mạnh và được xanh tốt hơn. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nếu không có thời gian, chúng ta có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng một lần đều được. Hãy nhớ lau dưới mặt lá để bảo vệ hoa lan khỏi các loại nấm và côn trùng. Làm sạch bụi bẩn rất tốt. Nó rất hiệu quả cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển, sẽ có được bộ rễ khỏe mạnh. Khi chúng ta sử dụng cách làm này thì hoa lan của các bạn nó sẽ được xanh và được khỏe hơn. Sau đó các bạn lấy ra và đến lúc này gốc cây đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt. Và phần nước quế này các bạn đừng bỏ đi. Chúng ta hãy tưới cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển, được xanh tốt hơn. Sau đó hãy sử dụng bột quế. Các bạn hãy bôi vào những phần này của cây. Khi những phần rễ đã bị cắt, chúng ta nên bôi vào để giúp cho cây được kháng khuẩn. Hãy trồng lại cây. Cho vào một ít rêu. Để ở nơi mát và không tưới nước trong 4 ngày. Các bạn sử dụng mút cắm hoa.
Phần này cây nhỏ sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt ngay tại đây. Hãy cho nước lọc vào. Và nước sẽ được mút cắm hoa hút lên để giữ ẩm cho cành hoa, để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Và cách làm này sẽ không cần phải tưới phun sương để giữ ẩm cho cành hoa. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước ở đây là được. Và sau 4 ngày, các bạn tưới nước vào đây để giữ ẩm cho rễ và chất trồng. Và hãy tưới đều trên mặt chậu như thế này. Và để trong 15 phút. Sau đó lấy ra. Và ngày thường chỉ dùng nước để tưới phun sương vừa đủ ẩm, không tưới nhiều nước, để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó hãy đậy lại để giữ ẩm và ngăn côn trùng. Và đây là kết quả sau 25 ngày tiếp theo. Hoa lan đã được hồi sinh. Với những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển rất tốt và rất khỏe. Khi chúng ta sử dụng những cách làm như thế này, nó cũng đã góp phần giúp cho những chiếc rễ được phát triển thêm. Cây đã rất khỏe mạnh với cách làm rất dễ này. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất đơn giản để giúp cho những cây hoa lan như thế này được phát triển nhanh và khỏe hơn. Còn với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, cây nhỏ sẽ được phát triển. Và với những cách làm này, nó cũng đã giúp cho cây hoa lan nhỏ được mọc trên cành hoa. Thường thì dinh dưỡng được vận chuyển từ cành hoa sẽ thấp hơn, nên mầm sẽ nhỏ hơn so với phần gốc. Đây là điều rất bình thường. Nhưng khi các bạn chăm sóc tốt thì những phần này của cành hoa nó phát triển vẫn tốt như nhau. Chúng ta hãy tiếp tục đặt vào đây và thường xuyên kiểm tra nước ở đây để cây vào vị trí cũ. Các bạn hãy sử dụng 4 thìa gạo có chứa rất nhiều vitamin B. Nó giúp cho hoa lan được phát triển rất tốt. Cho vào 1 lít nước. Khi chăm sóc những cây hoa lan, các bạn nhớ sử dụng gạo. Nó sẽ giúp cho cây của chúng ta được phát triển rất nhanh. Và hãy lọc lấy nước gạo này. Các bạn hãy cho nó vào bình phun. Sau đó hãy phun đều lên cây hoa lan như thế này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Gạo sẽ giúp cho hoa lan được lớn và phát triển được rất nhanh.
Sau đó hãy đậy những chiếc rễ này lại và tưới vào gốc của cây. Nó sẽ bảo vệ và giúp cho những cây hoa lan còn nhỏ và kém phát triển sẽ được lớn rất nhanh và dễ. Sau đó các bạn hãy đậy lại và để vào vị trí cũ. Và hãy dùng phần nước vo gạo còn lại này tưới vào gốc cây. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan khác được phát triển, được xanh tốt. Cây sẽ có được rễ khỏe mạnh hơn. Và những cây hoa lan theo cách này sẽ được xanh và rất tốt. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Khi chúng ta sử dụng những cách làm đơn giản, nó đã giúp cho những cây hoa lan được phát triển. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển tốt hơn khi sử dụng cách làm này. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời. Và tùy vào từng giống hoa lan thì có cây phát triển rất nhanh, có cây phát triển rất chậm. Nhưng với những phương pháp như thế này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển khỏe mạnh hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Phương pháp rất tuyệt vời. Khi cây đã được phát triển tốt, các bạn sẽ không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng. Nó sẽ được phát triển rất nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Còn đối với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, nó đã giúp cho cây nhỏ được phát triển rất nhanh. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất tốt. Và đến giai đoạn này, chúng ta sẽ yên tâm để trồng lại, giúp cây được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Phương pháp rất hiệu quả cho những cây hoa lan phát triển được tốt hơn. Các bạn sẽ trồng lại cây bằng vỏ thông. Và với những cây nhỏ, chúng ta dùng chậu nhỏ để cây phát triển được tốt hơn. Cho thêm một ít rêu vào để giúp cho chậu cây được giữ ẩm. Hy vọng từ những cách làm rất đơn giản này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.